Vào thời điểm đó, Chedorlaomer, vua của Elam, đã gửi đến tất cả các vị vua lân cận, tới Nimrod, vua của Sinea, người lúc đó đang ở dưới quyền lực của ông, và tới Tidal, vua của Goyim, và tới Ariad, vua của Elasa, người mà ông đã lập một giao ước rằng, hãy đến với tôi và giúp đỡ tôi, để chúng tôi có thể đánh bại tất cả các thành của Sodom và cư dân của nó, vì họ đã nổi loạn chống lại tôi trong 13 năm qua. 4 vua này đem tất cả các trại quân của họ, khoảng 800.000 người, đi lên và đánh bất cứ người nào họ gặp trên đường đi. Và 5 vua của Sodom và Gomorrah, Sinab vua của Admiliamber, Hem-eber vua của Zeboim, Berer vua của Sodom, Bersa vua của Gomorrah, và Beler vua của Do, đã đi ra để gặp họ, và tất cả họ đã tập hợp lại trong thung lũng của Sittim. Và chính vị vua này đã gây chiến trong thung lũng Sittim, và các vua của Sodom và Gomorrah đã bị đánh bại trước các vua của Elam. Và thung lũng Sittim đầy những hố vôi, và các vua của Elam truy đuổi các vua của Sodom, và các vua của Sodom cùng với trại của họ chạy trốn và rơi vào hố vôi, và tất cả những người còn lại đã lên núi để được an toàn. Và 5 vị vua của Elam đuổi theo họ và đuổi theo họ đến tận cổng thành Sodom, và họ đã chiếm đoạt tất cả những gì có ở Sodom. Và họ cướp bóc tất cả các thành phố Sodom và Gomorrah, và họ cũng bắt Lot, con trai của anh trai Abram, cùng tài sản của ông, và họ chiếm đoạt tất cả của cải của các thành phố Sodom, rồi họ bỏ đi. Và Unit, tôi tớ của Abram, người đang tham gia trận chiến, đã nhìn thấy điều này và kể cho Abram nghe tất cả những gì các vị vua đã làm với các thành phố Sodom, và rằng Lot đã bị họ bắt làm tù binh. Và Abram đã nghe điều này, và ông đứng dậy với khoảng 318 người theo ông, và đêm đó ông đã đuổi theo các vị vua này và đánh bại họ, và tất cả họ đều gục ngã trước mặt Abram và những người theo ông, và không còn ai sống sót ngoài những người 4 vị vua chạy trốn, mỗi người đi một con đường của mình. Abram lấy lại được tất cả tài sản của Sodom, ông cũng lấy lại được Lot và tài sản của ông, vợ con ông và tất cả những gì thuộc về ông, đến nỗi Lot không thiếu thốn gì. Và khi ông trở về sau khi đánh bại các vị vua này, ông và quân của mình đi ngang qua thung lũng Sittim, nơi các vị vua đã cùng nhau gây chiến. Bera, vua Sodom, và những người theo ông còn lại, đi ra khỏi hố vôi mà họ đã ngã xuống, để gặp Abram và những người theo ông. Và Adonizedek, vua của Jerusalem, cũng chính là Sem, đã đi ra ngoài để gặp Abram và dân của ông, với bánh và rượu, và họ ở lại với nhau trong thung lũng Melech. Và Adonizedek ban phước cho Abram, và Abram đã cho ông 1/10 từ tất cả những gì ông đã mang về từ chiến lợi phẩm của kẻ thù của mình, vì Adonizedek là một thầy tư tế trước mặt Chúa. Và tất cả các vị vua của Sodom và Gomorrah ở đó, cùng với các tôi tớ của họ, đến gặp Abram và xin ông trả lại cho họ những đầy tớ mà ông đã bắt làm phu tù, và chiếm lấy tất cả tài sản cho mình. Abram đáp lời các vua Sodom rằng, thật như Đức Chúa Trời hằng sống, là đấng đã dựng nên trời đất, đã chuộc linh hồn tôi khỏi mọi khốn khổ, và đã giải cứu tôi ngày nay khỏi những kẻ thù nghịch, phó chúng nó vào tay tôi sẽ không lấy bất cứ thứ gì thuộc về các ông, để ngày mai các ông không khoe khoang mà nói rằng, Abram đã trở nên giàu có nhờ của cải của chúng ta mà người đã cứu giúp được. Vì Chúa, Đức Chúa Trời của tôi, đấng mà tôi tin cậy, đã phán với tôi rằng, ngươi sẽ không thiếu thốn gì cả, vì ta sẽ ban phước cho ngươi trong mọi công việc tay ngươi làm. Vậy bây giờ này, đây là tất cả của anh, hãy cầm lấy mà đi, nhưng danh Chúa là đấng hằng sống, tôi sẽ không lấy của các ông từ một linh hồn sống cho đến một chiếc giày, hay một sợi chỉ, ngoại trừ chi phí thức ăn của những người đã cùng tôi ra trận, cũng như khẩu phần của những người đã đi cùng tôi, Anea, Ascon và Mamre, họ và người của họ, cũng như những người ở lại trong còi hành lý, họ sẽ lấy phần chiến lợi phẩm của mình. Các vua Sodom ban cho Abram y như mọi điều ông đã nói, và họ ép ông lấy bất cứ thứ gì ông muốn, nhưng ông không chịu. Ông sai các vua Sodom và những người còn lại của họ đi, và ông ra lệnh cho họ về Lot, và họ đi đến chỗ của mình. Và Lot, con trai của anh trai ông cũng gửi đi với tài sản của mình, và ông đi với họ, và Lot trở về nhà của mình, đến Sodom, còn Abram và những người của ông trở về nhà của họ ở vùng đồng bằng Mamre, ở Hebron. Lúc ấy, Đức Chúa Trời lại hiện ra cùng Abram tại Hebron, và phán rằng, đừng sợ, phần thưởng của ngươi rất lớn trước mặt ta, vì ta sẽ không lìa ngươi cho đến khi ta làm cho ngươi thêm nhiều, ban phước cho ngươi và khiến dòng dõi ngươi như sao trên trời, không thể đo lường cũng không đếm được. Và ta sẽ ban cho dòng dõi ngươi tất cả những vùng đất mà ngươi nhìn thấy tận mắt này, ta sẽ ban cho chúng làm cơ nghiệp vĩnh viễn. Chỉ cần mạnh mẽ và đừng sợ hãi, hãy bước đi trước mặt ta và trở nên hoàn hảo. Năm thứ 78 đời Abram, năm đó Reu, con trai Phelet, qua đời. Reu hưởng thọ 239 tuổi, rồi qua đời. Và Sarai, con gái của Haran, vợ của Abram, vẫn còn son sẻ trong những ngày đó. Bà không sinh con trai hay con gái cho Abraham. Khi thấy mình không có con, bà bắt Hagar, tỷ nữ của bà, người mà Pharaoh đã ban cho bà, và bà đã gả cho Abram, chồng bà, để làm vợ. Vì Hagar đã học mọi đường lối của Sarai như Sarai đã dạy cho bà, nên bà không thiếu sót gì trong việc noi theo đường lối tốt của bà.
Và Sarai nói với Abram, đây là Hagar, nữ tỳ của tôi. Hãy đến với cô ấy, để cô ấy có thể sinh con trên đầu gối của tôi, để tôi cũng có thể có con qua cô ấy. Và vào cuối 10 năm Abram cư ngụ tại xứ Canaan, tức là năm thứ 85 đời Abram, thì Sarai giao Hagar cho người. Abram nghe theo tiếng vợ mình là Sarai, đem Hagar, nữ tỳ của mình, và Abram đến với nàng, và nàng thọ thai. Khi Hagar thấy mình đã thọ thai, thì mừng rỡ vô cùng, còn bà chủ thì bị khinh bỉ trong mắt bà, và bà thầm nghĩ, trước mặt Đức Chúa Trời, chỉ có thể là mình tốt hơn Sarai, bà chủ của mình, vì suốt những ngày sống với bà chủ đã ở với Chúa của tôi, cô ấy đã không thụ thai, nhưng Chúa đã khiến tôi thụ thai trong một thời gian quá ngắn bởi anh ấy. Và khi Sarai thấy Hagar đã thụ thai bởi Abram, Sarai ghen tị với người hầu gái của mình, và Sarai tự nhủ, điều này chắc chắn không có gì khác ngoài việc cô ấy phải tốt hơn tôi. Và Sarai nói với Abram, tôi có lỗi với anh, vì vào thời điểm anh cầu nguyện trước Chúa cho những đứa trẻ, tại sao anh không cầu nguyện cho tôi, rằng Chúa sẽ ban cho tôi dòng dõi từ anh? Khi tôi nói với Hagar trước mặt anh, thì cô ấy khinh lời tôi, vì cô ấy đã có thai, và anh sẽ không nói gì với cô ấy. Xin Chúa phán xét giữa tôi và anh về những gì anh đã làm với tôi. Abram nói với Sarai rằng, này, nữ tỳ của em đang ở trong tay em, hãy làm cho nó tùy ý em cho là tốt. Và Sarai làm khổ cô ấy, và Hagar chạy trốn khỏi bà vào vùng hoang dã. Một thiên sứ của Đức Chúa Trời tìm thấy nàng tại nơi nàng đã chạy trốn, bên một cái giếng, và nói với nàng rằng, đừng sợ, vì ta sẽ làm cho dòng dõi ngươi thêm nhiều, vì ngươi sẽ sinh một con trai và ngươi sẽ đặt tên cho nó là Ismael. Bây giờ hãy trở về với Sarai, bà chủ của ngươi, và khuất phục dưới tay bà ấy. Và Hagar gọi nơi có giếng đó là Bila-hai-roi, nó nằm giữa các Es và vùng hoang dã Beret. Lúc đó Hagar trở về nhà chủ của mình, và vào cuối ngày, Hagar sinh cho Abram một đứa con trai.